Tiểu sử Thánh Josaphat. Thánh Josaphat bị giám mục theo lễ điển Đông phương, được coi là vị tử đạo cho sự hợp nhất giáo hội vì ngài cố gắng đưa chính thống giáo về hợp nhất với Roma. Vào năm 1054, một sự chia cắt chính thức được gọi là Đại Ly giáo đã xảy ra giữa giáo hội Đông phương ở Constantinople và giáo hội Tây phương ở Roma vì những bất đồng về thần học và đời sống độc thân của giáo sĩ. Cho đến 5 thế kỷ sau, một giáo chủ chính thống giáo ở Kiev và 5 giám mục chính thống giáo quyết định đưa hàng triệu người chính thống giáo dưới quyền về hợp nhất với Roma. Khi Thượng hội đồng ở Brest-Litovsk khai mạc vào năm 1595, thì Thánh Josaphat Kuntsevich lúc ấy chỉ là một cậu bé trai, nhưng đã được chứng kiến các kết quả tích cực cũng như tiêu cực của Thượng hội đồng. Hàng triệu Kitô hữu đã không đồng ý với các giám mục về sự hiệp thông với Công giáo, và cả đôi bên đều tìm cách giải quyết sự bất đồng, không chỉ bằng lời nói mà còn bằng vũ lực. Do đó cả hai phía đều có nhiều người đã tử vì đạo. Giữa những xáo trộn ấy, Thánh Josaphat là một tiếng nói hòa bình. Khi còn niên thiếu, nhờ sự khuyến khích của hai vị linh mục dòng tên nên ngài đã gia nhập tu viện Holy Trinity ở Vienna năm 1604. Trong thời gian này, ngài quen thân với Joseph Benjamin Puski, là người trở lại Kitô giáo sau một thời gian theo phái Calvin. Cả hai đều muốn sự hợp nhất trong giáo hội và cải tổ đời sống tu trì. Sau đó, Josaphat được gửi đi trông coi một cơ sở ở Roma, còn Ruski được làm tu viện trưởng ở Vienna. Khi Ruski được làm giáo chủ của Kiev, thì Josaphat lại được thế chỗ Ruski làm tu viện trưởng. Nhân cơ hội này, Josaphat thi hành kế hoạch cải tổ, nhưng đường hướng cải tổ phản ảnh một đời sống nghiêm nhặt và khắc khổ của ngài, nên không mấy ai hưởng ứng. Ngay cả một tu hội còn dọa ném ngài xuống sông. Khi là vị giám mục đầu tiên ở Vitebsk và sau đó ở Polos vào năm 1617, Đức giám mục Josaphat phải đối diện với nhiều khó khăn. Có thể nói giáo hội lúc ấy thật thối nát, giáo sĩ tái hôn đến 2-3 lần, và họ không lo lắng gì đến việc mục vụ hoặc đời sống gương mẫu. Trong vòng 3 năm, Đức giám mục Josaphat phải chấn chỉnh lại giáo hội qua các thượng hội đồng, phân phát sách giáo lý khắp nơi và áp đặt những quy luật cho hàng giáo sĩ. Nhưng đáng kể hơn cả là chính đời sống của ngài mà hầu như lúc nào cũng đi rao giảng, giáo dục đức tin, thăm viếng những kẻ đau ốm. Bất kể công việc và tiếng tăm của Đức giám mục Josaphat, những người chính thống giáo ly khai đã bầu một tổng giám mục của họ ngay ở cùng một thành phố. Thật đau lòng cho Đức giám mục Josaphat khi thấy những người ngài phục vụ bị phân ly trong những cuộc bạo loạn. Ngay cả giáo phận cũ của ngài ở Vitebsk cũng chống đối sự hợp nhất và chống chính ngài. Đau khổ hơn cả là chính người Công giáo mà ngài tìm cách hợp nhất cũng chống đối ngài, chỉ vì họ không thích lễ điển Byzantine mà ngài chủ trương thay vì lễ điển Roma. Vì sợ hãi hoặc vì ngu dốt, vị trưởng ấn của Lithuania tin lời đồn đãi rằng ngài xúi giục dân chúng nổi loạn, nên thay vì giúp đỡ thì lại lên án Đức giám mục Josaphat. Thực sự ngài chỉ dùng đến quyền lực khi các người ly khai chiếm nhà thờ Mogilev và ngài xin nhà cầm quyền giúp phục hồi lại quyền bính. Vào tháng 11 1623, Đức giám mục Josaphat quyết định trở về Vitebsk để đích thân lắng dịu vấn đề. Ngài biết rất nguy hiểm nhưng cho biết nếu tôi xứng đáng được phúc tử đạo thì tôi không sợ chết. Những người ly khai coi đây là cơ hội để trừ khử Josaphat và làm ngài mất uy tín nếu họ xúi giục được phe của ngài nổi loạn trước và coi đó là cái cớ để chống lại. Sự đe dọa tính mạng của ngài quá lộ liễu đến nỗi ngài phải lên tiếng: "Quý vị muốn giết tôi sao? Quý vị phục kích tôi trên đường phố, trên cầu cống, trong chợ búa, ở khắp mọi nơi. Chính tôi đây. Tôi đến với quý vị như một mục tử. Quý vị biết là tôi rất vui mừng để hy sinh cho quý vị. Tôi sẵn sàng chết cho sự hợp nhất của giáo hội dưới quyền Thánh Phêrô và các giáo hoàng kế vị." Khi người ly khai thấy kế hoạch thất bại, họ lập mưu bằng cách đưa một linh mục tên Elias đến nơi tụ họp của phe Đức giám mục để lên tiếng xỉ vả bất cứ ai đi ngang qua, nhất là vu khống Đức giám mục Josaphat và giáo hội Công giáo, cốt để chọc tức. Biết được thâm ý của họ, Đức giám mục Josaphat giữ im lặng và cầu nguyện nguyên ngày. Qua ngày hôm sau, Elias lại đến nữa và các người phục dịch của Đức giám mục đã bắt nhốt Elias trong một căn phòng khi ngài đi vắng. Trở về nhà, thấy vậy ngài đã mở cửa phòng cho Elias trốn đi, nhưng đã quá trễ. Đám ly khai chỉ chờ có thế để báo động cả thành phố đến bao vây với gậy gộc trên tay. Khi bước ra sau vườn, ngài thấy đám du côn đánh đập các người phục dịch và các linh mục khác. Ngài lớn tiếng kêu: "Này các con làm gì những người đó vậy? Nếu các con muốn chống đối cha, thì có cha đây, đừng đụng đến những người ấy." Sau tiếng hô to, "Hãy giết tên theo giáo hoàng", bọn họ đánh đập Đức giám mục Josaphat với gậy gộc,
Sau đó họ dùng rìu và cuối cùng bắn vào đầu Ngài. Thi thể đầy máu của Ngài bị họ kéo lê ra sông và quăng xuống đó cùng với xác con chó của Ngài. Những anh hùng vô danh trong thảm kịch này là các người Do Thái ở Vitebsk. Họ đã liều mạng xông vào tòa giám mục để can gián và cứu những người trong tòa giám mục khỏi bị sát hại. Nhờ sự can đảm của họ, nhiều người đã được cứu sống. Cũng chính những người Do Thái này đã công khai lên án các tên sát nhân và thương tiếc Đức Giám mục Josaphat, trong khi người Công giáo ở thành phố lại trốn chui trốn nhủi vì sợ hãi. Thông thường, sự bạo động luôn luôn có hậu quả trái ngược. Vì hối hận và kinh hoàng về cuộc bạo động khiến họ mất đi một vị giám mục thánh thiện nên công chúng lại hướng về sự hợp nhất với Roma. Và sau cùng, Đức Tổng giám mục mà Felix dựng lên là Meletios Mochiski cũng đã hòa giải với Roma. Vào năm 1867, Đức Giám mục Josaphat là vị thánh đầu tiên của giáo hội Đông Phương được Roma tuyên phong hiển thánh. Lời bàn, mầm mống chia rẽ được bắt đầu vào thế kỷ thứ tư khi đế quốc La Mã bị chia cắt làm hai phần Đông và Tây. Không một lý do nào có THE biện minh cho sự phân ly hiện nay trong Kitô giáo, mà trong đó 64% là Công giáo Roma, 13% là các giáo hội Đông Phương, hầu hết là chính thống giáo, và 23% tin lành. Trong khi 71% dân số thế giới chưa được biết đến Đức Kitô, thì họ phải là những người được mục kích sự hợp nhất Kitô giáo và đức bác ái của những người mệnh danh là Kitô hữu. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.